Hàn Quốc sau chiến tranh là một đất nước khổ cực. Đất nước tan hoang, ruộng đồng bỏ không, nhà máy đóng cửa. Dân chúng đói, nhiều nhà chỉ có nắm gạo trắng với ít kim chi, may ra có thêm mớ rau củ hái ngoài đồng. Nhưng có một thứ đã giúp cho Hàn Quốc vượt khó thần kỳ. Cần phải biết rằng, lúc này thịt lợn, thịt bò hay cá tươi chỉ là những thứ xa xỉ, chỉ có nhà giàu mới dám mơ. Trong cảnh túng quẫn ấy, dồi lợn, món ăn làm từ ruột lợn, tiết, gạo nếp và rau đã trở thành cứu tinh. Ruột lợn rất rẻ, giá chỉ bằng khoảng 1/10 thịt thăn. Tiết lợn thì lò mổ hầu như chẳng ai lấy, mang về là có. Những năm 1960, với một chút tiền, người ta mua được một đĩa dồi lợn to đùng, đủ để no bụng cả ngày. Dồi lợn cũng được bán đầy đường, từ xe đẩy đến các góc chợ. Người bán sẽ nhóm bếp than, đặt nồi hấp to đùng, hơi nước bốc nghi ngút. Trên bàn là những khoanh dồi lợn mới cắt bóng loáng, bên cạnh là bát muối, hũ tương ớt đỏ chót và nồi canh xương sôi sùng sục. Với người lao động, món này vừa túi tiền lại đủ sức làm việc nặng. Công nhân xây dựng, nông dân hay học sinh đều dựa vào dồi lợn để vượt qua những ngày này. Giờ nghỉ trưa, người lao động ngồi quanh xe đẩy, vừa ăn vừa kể những câu chuyện về công việc và gia đình. Học sinh tan học chia nhau đĩa dồi lợn, cười nói rôm rả. Những bữa ăn ấy đã trở thành những nơi chia sẻ khó khăn, hy vọng giúp người Hàn Quốc vượt qua thời kỳ đất nước còn nghèo đói. Dồi lợn chẳng phải là món ăn mới ở Hàn Quốc. Từ thời xa xưa, người Hàn đã biết nhồi ruột lợn với tiết, gạo và rau để trữ qua mùa đông lạnh giá. Cách làm này tận dụng hết con lợn, chẳng bỏ phí bất kỳ một thứ gì, từ thịt cho đến nội tạng. Sau này dồi lợn trở thành món quen trong mâm cỗ ngày Tết, nhất là với những người nghèo. Có những nơi còn tin rằng ăn dồi lợn đầu năm mang lại may mắn vì nhân chắc nịch tượng trưng cho sự sung túc. Sau chiến tranh Triều Tiên, dồi lợn trở thành món ăn không thể thiếu. Cách làm đơn giản nhưng phải khéo. Ruột lợn được rửa sạch, ngâm muối để hết mùi tanh. Nhân gồm có gạo nếp, tiết lợn, đậu xanh, hành lá, tỏi, đôi khi thêm miến Hàn Quốc. Tất cả trộn đều, nhồi vào ruột, buộc chặt rồi hấp trong nồi to. Khi cắt ra, dồi lợn có vỏ dai, nhân mềm, thơm mùi gạo nếp và tiết. Người Hàn chấm dồi lợn với muối hoặc tương ớt, ăn kèm canh xương, tteokbokki hay là kim chi. Dồi lợn Hàn Quốc cũng đa dạng theo vùng, có những nơi thậm chí còn dùng ruột bò thay cho ruột lợn. Vỏ giòn hơn, nhân đậm đà. Một số vùng còn thêm tiêu đen, gừng hoặc tỏi băm để tăng hương vị. Dù khác nhau, dồi lợn ở đâu cũng rẻ. Dồi lợn Hàn Quốc nghe qua giống dồi lợn Việt Nam, nhưng cũng khác nhau khá khá, từ nguyên liệu cách làm cho đến cách ăn. Dồi lợn Việt Nam, nhất là ở miền Bắc, làm từ ruột non, nhồi tiết, một số băm nhỏ, rau thơm, hành. Các phần nhân băm nhỏ thì nhai sần sật. Dồi Việt Nam lỏng hơn và thơm, rồi được luộc và ăn kèm mắm tôm chanh pha ớt, đôi khi thêm cả lá thơm nữa, hoặc là chấm mắm chấm muối đủ kiểu. Ở Việt Nam, dồi lợn là món nhậu xuất hiện trong mâm cỗ làng, trong đám cưới, trong đám giỗ, chứ không phải là món ăn hàng ngày như dồi lợn Hàn Quốc. Dồi lợn Hàn Quốc thì lại nặng về gạo nếp và đậu, nhân chắc và ít thịt hơn. Vỏ ruột dày dai hơn. Cách ăn cũng khác. Người Hàn chấm muối hoặc tương ớt, ăn kèm canh nóng, tteokbokki hoặc kim chi. Người Việt thì thích chấm những thứ nước chấm rất đậm chất Việt Nam. Về giá, dồi lợn Hàn Quốc thời xưa còn rẻ hơn nhiều. Còn ở Việt Nam những năm 1960, dồi lợn cũng là món sang bởi vì thịt lợn đắt, chỉ nhà khá giả hoặc là dịp cỗ mới làm. Còn ở Hàn Quốc, dồi lợn là món bình dân, ai cũng ăn được, từ công nhân cho đến học sinh. Về văn hóa, dồi lợn Hàn Quốc gắn liền với sự tiết kiệm, tận dụng những nguyên liệu rẻ như là ruột, tiết để nuôi sống cả gia đình. Nó là món ăn của sự kiên cường, giúp người Hàn vượt qua giai đoạn nghèo đói. Dồi lợn Việt Nam thì mang tính cộng đồng nhiều hơn, xuất hiện trong các dịp tụ họp, nơi cả làng quây quần cười nói. Người Hàn thấy dồi lợn là thấy biểu tượng của sự sáng tạo trong khó khăn, còn người Việt coi dồi lợn như niềm vui và sự sum họp. Cả hai món đều thể hiện sự sáng tạo của dân tộc. Người Hàn dùng gạo nếp, đậu để giúp dồi lợn no lâu, phù hợp với thời kỳ thiếu thốn. Người Việt thì thêm rau thơm, hạt tiêu để dồi lợn thơm ngon, hợp với văn hóa ẩm thực đa dạng. Dù khác nhau về vị, cả hai đều kể câu chuyện của những dân tộc biết tận dụng, biết vươn lên và biết trân trọng những điều giản dị nhất. Lại nói về sự quan trọng của dồi lợn đối với người Hàn Quốc. Món dồi này càng quan trọng những năm 1960 khi mà người Hàn khổ sở vì thiếu ăn. Chiến tranh phá nát nông nghiệp, đồ ăn chỉ có ít gạo, khoai lang và rau củ. Thịt, cá, trứng hiếm như vàng. Theo số liệu của Bộ Y tế Hàn Quốc năm 1960, đàn ông Hàn Quốc cao trung bình 1,65 m, phụ nữ là 1,52 m, trẻ em dưới 10 tuổi thấp hơn tiêu chuẩn quốc tế từ 5 đến 7 cm. Cân nặng cũng nhẹ hơn, đàn ông chỉ khoảng 55 cân, phụ nữ thì 45 cân. Thiếu protein và calo khiến dân chúng gầy yếu, dễ mắc những bệnh như là lao phổi, thiếu máu hay là viêm khớp. Trẻ em thì chịu ảnh hưởng nặng nhất.
Báo cáo năm 1965 cho hay 30% trẻ em Hàn Quốc bị suy dinh dưỡng, tóc rụng, da khô và chậm lớn. Nhiều đứa trẻ yếu đến mức rất khó để chạy nhảy. Người lớn làm những việc nặng như là công nhân xây dựng hay là nông dân cũng thiếu sức, thường chỉ ăn một bữa chính mỗi ngày, còn lại nhịn ăn hoặc là ăn khoai. Trong bối cảnh ấy, dồi lợn đã trở thành nguồn dinh dưỡng quý giá. Tất nhiên, nó không so sánh được với thịt bò hay cá, nhưng với người nghèo, nó là cách rẻ nhất để có protein. 1 kg dồi lợn giá khoảng 400 won, trong khi thịt thăn giá gấp cả chục lần. Nhờ dồi lợn và các món bình dân như là kim chi, tương đậu, cá cơm khô, người Hàn dần cải thiện sức khỏe. Dồi cũng xuất hiện trong các dịp lễ Tết, dù là món rẻ nhưng cũng được xếp lên mâm cỗ, cắt khoanh tròn mang ý nghĩa đầy đủ. Ở một số vùng người ta tin rằng ăn dồi lợn đầu năm sẽ gặp may vì nhân nhồi chặt là dấu hiệu của sự sung túc. Một mình dồi lợn có lẽ không đủ để giải quyết hết vấn đề suy dinh dưỡng, nhưng nó góp một phần rất quan trọng. Đến những năm 1980, khi kinh tế Hàn Quốc khởi sắc, chiều cao và cân nặng trung bình của người Hàn đã tăng rõ rệt. Đàn ông 1m74, phụ nữ 1m58, trẻ con cũng cao lớn hơn. Dồi lợn cùng những món ăn tiết kiệm khác đã giúp người Hàn vượt qua giai đoạn khó khăn nhất. Và rồi, nó không chỉ là món ăn mà còn là biểu tượng của sự kiên cường. Sau chiến tranh, nhiều phụ nữ Hàn Quốc mất chồng và nuôi con một mình. Họ học làm dồi lợn, mở xe đẩy, quán nhỏ để kiếm sống. Làm từ sáng sớm đến tối mịt, rửa dồi lợn thật sạch, trộn nhân, hấp rồi bán hàng. Một ngày bán được dồi lợn cũng đủ mua gạo, mua than và cho con đi học. Nó còn gắn liền với phong trào được gọi là phong trào nông thôn mới của Hàn Quốc vào những năm 1970. Chính phủ kêu gọi người dân tiết kiệm, sáng tạo để phát triển kinh tế. Ở làng quê, người dân làm dồi lợn từ lợn nuôi tại nhà, gạo trồng ở trên đồng. Tất cả mang dồi lợn lên thành phố bán, kiếm tiền gấp đôi so với bán lợn sống. Nhờ đó, nhiều nhà nông có tiền xây nhà, mua máy cày, gửi con đi học. Nó không chỉ nuôi sống gia đình mà còn góp phần vào phép màu kinh tế Hàn Quốc. Thú vị là dồi lợn tại Hàn Quốc từng bị chê là món thấp kém vì dùng ruột và tiết. Những năm 1960, nhà giàu ít ăn vì cho rằng nó không sang. Nhưng với người nghèo, nó là một niềm tự hào. Họ biến nguyên liệu rẻ thành món ngon, chứng minh sức sáng tạo và vượt khó khăn của mình. Đến những năm 1980, khi Hàn Quốc giàu lên, dồi lợn được đưa vào nhà hàng, được nâng cấp với những nhân cao cấp hơn. Nhưng phiên bản đường phố, bán xe đẩy, chấm muối vẫn được ưa chuộng nhất. Đến nay, nó vẫn là hình ảnh quen thuộc trong phim Hàn Quốc, từ những phim lịch sử đến phim hiện đại, thường xuất hiện trong cảnh chợ đêm hoặc là những bữa ăn gia đình. Giờ đây, Hàn Quốc đã là một nền kinh tế lớn trên thế giới, thu nhập cũng rất cao, nhưng dồi lợn vẫn giữ được chỗ đứng đặc biệt. Ở những khu chợ đường phố, nó được bán trên những xe đẩy hiện đại, kèm tteokbokki, cá viên và kim chi. Nhà hàng cũng có dồi lợn xịn giá gấp 3 đến 4 lần phiên bản bình thường. Trên YouTube, các vlogger ẩm thực thử ăn, khen ngon. Nhiều người nước ngoài bất ngờ khi biết dồi lợn làm từ ruột, tiết, nhưng thử rồi thì lại mê. Nó còn truyền cảm hứng cho ẩm thực hiện đại. Một số đầu bếp Hàn Quốc thử làm dồi lợn chay, dùng đậu phụ thay tiết, nấm thay thịt để phù hợp với những người ăn kiêng. Như vậy, món này đã trải qua một hành trình rất dài. Nó dạy người Hàn cách đối mặt với nghịch cảnh. Trong lúc nghèo đói, họ dùng ruột, tiết, gạo nếp để làm những món ăn bổ dưỡng. Họ làm việc chăm chỉ, chia sẻ với nhau, chẳng bao giờ bỏ cuộc. Nhờ tinh thần ấy, Hàn Quốc từ vị thế một trong những quốc gia nghèo nhất ở trên thế giới đã vươn lên trở thành biểu tượng, phát triển với những thành tựu như Samsung, Hyundai, K-pop. So với dồi lợn Việt Nam, dồi lợn Hàn Quốc có thể khác nhau về vị, nhưng cả hai đều kể câu chuyện của những dân tộc vượt khó. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.